Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 12, sau khi một trưởng trấn bay linh hồn của cổ La khỏi thân xác tà dị, Tiêu Thần đã lập lời thề khiến đảo Long như rung chuyển. Thế nhưng, cái tên cổ La nằm thoi thóp ở dưới mặt đất vẫn không cam lòng. Rất nhanh, lê lết thân thể chẳng chịt vết thương, hắn ta gầm lên hét lớn quát: Tiêu Thần cùng ta bỏ mạng ở tại nơi này. Dứt lời, bàn tay hắn khẽ động, trường thương phía sau lưng Tiêu Thần đột nhiên phóng tới. Tuy nhiên, Tiêu Thần vẫn chẳng quan tâm, anh ấy cứ thế bước từng bước về phía cổ La đang nằm thoi thóp dưới mặt đất kia. Trong khoảnh khắc trường thương cùng thân hình cổ La đồng thời lao tới, Tiêu Thần đột nhiên thân hình lách nhẹ. Sau đó, cầm cây thương sắc nhọn trong tay, anh ấy liền xuyên qua người cổ La đang lơ lửng giữa không trung, khiến huyết sắc rơi đầy nơi này. Cứ thế, chỉ một cái thả nhẹ tay, thân hình cổ La đã liền rơi xuống mặt đất rồi trực tiếp bỏ mạng. Trận chiến kết thúc tại đây. Nhất thời, nơi đây liền rơi vào trạng thái yên lặng, những tiếng xì xèo ban tán xung quanh không ngừng vang lên. Ở trên đài cao, đám người Triệu Lâm Nhi cũng đang theo dõi hết sức chăm chú, nhất là cái lão Vương Hạo của Bất Tử Môn, lão vẫn đang âm thầm tính kế. Còn ở phía sau, sau một hồi yên lặng, sân đấu lại đột nhiên xuất hiện thêm một tên nữa, đó chính là cái tên Lan Đức. Thấy vậy, mọi người xung quanh bắt đầu bàn tán hết sức sôi nổi. Hiển nhiên, bọn họ đều biết cái tên Lan Đức kia thực lực mạnh thế nào. Còn ở phía dưới, nhìn thấy Lan Đức xuất hiện trước mắt, Tiêu Thần liền hỏi: "Người cũng là người của Liên minh báo thù sao?" Nghe thế Lan Đức không đáp, chỉ trong nháy mắt, hắn ta đã lao thẳng về phía Tiêu Thần và bắt đầu công kích. Nhất thời, một cuộc chiến khốc liệt giữa hai người bắt đầu. Trên sân đấu, cả hai dùng tốc độ như tia chớp không ngừng va chạm. Cầm trong tay cây thương sắc nhọn, Lan Đức không ngừng công kích về phía Tiêu Thần, khiến hắn ta phải tránh né hết sức vất vả. Mỗi khi hai người đánh vào, kinh khí lại ầm ầm khuếch tán ra xung quanh. Tuy nhiên, sau một hồi giao chiến, cả hai đã liền tách ra. Ngay sau đó, cái tên Lan Đức kia liền kết ấn. Nhất thời, lấy hắn ta làm trung tâm, hư ảnh một vị thần khổng lồ cổ xưa xuất hiện. Đứng giữa không trung, thanh âm hắn ta vang lên quát: "Chấp nhận phán xét của thần đi." Dứt lời, giữa không trung kia, từ hư ảnh khổng lồ, một luồng ánh sáng chói mắt mang theo lôi điện kinh người lập tức phóng về phía Tiêu Thần. Đối diện một đòn này, Tiêu Thần vận lực, ánh vàng trên người bạo phát, chiếc vòng trên tay lập tức hóa khổng lồ mạnh mẽ ngạnh kháng lại luồng lôi điện đang phóng tới. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ chấn động kinh người cũng liền bạo phát, từng luồng kinh khí tản ra xung quanh. Thế nhưng, đứng trước luồng sức mạnh quá lớn tới từ Lan Đức, Tiêu Thần rốt cuộc cũng không chịu được nữa mà từng bước bị đẩy lùi. Cuối cùng, từng chiếc vòng giãn nứt rồi vỡ nát, một luồng ánh sáng chói mắt lóe lên, thân thể Tiêu Thần bị chấn bay ra xa, nằm sõng soài dưới mặt đất, trên miệng rỉ ra một tia huyết sắc nhàn nhạt. Thấy vậy, ở xung quanh khán đài, mọi người bắt đầu bàn tán, còn cái lão Vương Hạo của Bất Tử Môn thấy Tiêu Thần ngất lịm, lão liền cất lời nói: "Người chiến thắng hôm nay chắc chắn là Lan Đức rồi." Nghe vậy, ở bên cạnh, Yến Khuynh Thành cười nhẹ, hiển nhiên điều này có lợi cho cô ta nhất. Thế nhưng ngoài cô ta, có còn một người cũng rất vui, đó chính là Triệu Lâm Nhi. Theo ánh mắt cô ta nhìn xuống dưới, Tiêu Thần lúc này đã lịm đi. Trong vô thức, hình ảnh người anh ấy yêu thương lại đột nhiên xuất hiện, sau đó nữ nhân kia thanh âm vang lên nói: "Hứa với ta, nhất định phải trở về." Lời vừa dứt, nàng liền nằm xuống bên cạnh Tiêu Thần rồi ôm lấy cơ thể tràn đầy huyết sắc. Cũng chính vì sự xuất hiện này, nó như khiến Tiêu Thần thức tỉnh. Bên ngoài cơ thể, từng luồng ánh sáng vàng đột nhiên xuất hiện chảy vào cơ thể anh ấy. Cứ như thế, khi sinh khí tràn đầy, Tiêu Thần đột nhiên đột phá, lấy anh ấy làm trung tâm, một luồng ánh sáng kinh người kèm theo lôi điện bất ngờ phóng thẳng trời cao, kinh khí ầm ầm bạo phát ra xung quanh, khiến nơi đây rung động. Không thể tin được, từ trong luồng ánh sáng ấy, Tiêu Thần như sống lại, hai mắt sáng rực từ từ mở ra, trên tay một thanh đao vàng rực xuất hiện. Cầm nó, thanh âm anh ấy vang lên nói: "Chỉ dựa vào ngươi cũng đòi tự xưng thần linh ư?" Dứt lời, cầm đao trong tay, Tiêu Thần phóng về phía trước cùng Lan Đức va chạm. Mỗi lần cây đao cùng trường thương đánh vào, kinh khí lại bạo phát, thân thể hai người như tia chớp liên tục bay qua bay lại. Cứ thế vừa đánh, hai người lại cùng nhau võ mồm hết sức quyết liệt. Mỗi nơi hai người đi qua, từng vụ nổ khiến đất đá bay tứ tán, cứ thế bạo phát. Sau một hồi, Lan Đức lại gầm lên quát lớn, từ sau lưng hắn ta, một hư ảnh chân thân khổng lồ cũng liền xuất hiện. Cầm trường thương trong tay, hư ảnh kia cứ thế nhìn chằm chằm về phía Tiêu Thần. Đối diện với hư ảnh kia, Tiêu Thần cũng bắt đầu ngưng tụ lực lượng vào cây đao trong tay, rồi lẩm bẩm nói: "Giọt nước nhỏ bé dùng sức chém thiên mệnh." Dứt lời, thân thể Tiêu Thần như tia chớp phóng về phía trước, chỉ trong nháy mắt, anh ấy đã liền cầm nó bổ thẳng xuống đầu đối thủ. Khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ ầm ầm làm rung động tỏa ra, đến cuối cùng, hư ảnh kia vỡ tan, thân thể Lan Đức bị thương nghiêm trọng. Đến đây thì hết tập 13 Trường Sinh Giới. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.